đã thành gia đình của nhau. Anh đừng lo, em đã biết trách nhiệm đối với anh. Em sẽ luôn bên anh cho dù thế nào. Vợ chồng ta sẽ mãi chung một mái nhà. Cảm ơn anh đã tin tưởng em bao ngày qua. Em sẽ cố gắng hết sức để bảo vệ lấy anh. Trong tương lai còn chúng ta, cho dù gái trai, thì trong yêu ơi hạnh phúc ấy chẳng gì sánh. Anh bên em dù bao nhiêu khó khăn, anh quan tâm trong lời thở than. Này cảm ơn nghe chồng ơi, này cảm ơn nghe chồng ơi. Bao yêu thương dành cho anh thế thôi, nên sẽ mãi mãi cho anh được vui. Nhớ là sẽ mãi bên cạnh chồng. Chúng ta không xa rời nhau chồng nhé.